nhà xe thứ gì là vô dụng nhất? Hello mọi người, hôm nay mình cùng xem thử trong nhà xe thứ gì là vô dụng nhất. Nghe mọi người nói nhiều nhất chắc là tivi. Phần lớn bạn bè chắc cũng không xem tivi nhiều. Nếu bình thường ở nhà bạn cũng không xem thì trong nhà xe không cần lắp làm gì. Nhưng với ai thích xem tivi thì có một cái vẫn rất ổn. Tivi trong nhà xe mình dùng khá thường xuyên. Buổi tối cả nhà vừa ăn vừa xem tivi, rất vui. Cảm giác này còn hơn mỗi người ôm một cái điện thoại. Tiếp theo chắc là máy giặt. Nghĩ lại thì những món bị nói là dư thừa, hình như xe mình đều có hết. Mình lấy nhà xe Maxxi bản bi, xe nguyên bản không có máy giặt. Máy này mình lắp thêm. Khi đỗ trước cửa nhà thì thật ra không cần lắm, quần áo mang về nhà giặt. Nhưng khi đi du lịch tự lái thì rất hữu ích. Dù máy giặt này chỉ 3 kg, giặt đồ mùa hè vẫn khá đủ. Nếu bạn không ngại dùng máy giặt công cộng, giờ nhiều khách sạn và tiệm giặt su đều có máy giặt chung. Tiếp nữa chắc là điều hòa. Điều hòa thật ra không phải bắt buộc. Ngày xưa không có vẫn sống qua mùa hè, nhưng có thì mùa hè sẽ thoải mái hơn nhiều. Cái thứ tư là nhà vệ sinh. Có người nói toilet trên nhà xe vô dụng, mình thì không đồng ý chút nào. Không có toilet thì còn gọi gì là nhà xe. Đi vệ sinh công cộng cũng được, không phải là không thể. Nhưng nếu phụ thuộc vào toilet công cộng thì hoặc là đang đi tìm toilet, hoặc là đang trên đường đi tìm. Với người nhát như mình, ban đêm mình thật sự không dám ra ngoài. Còn sợ nhất là đông người mà không có toilet. Nhiều điểm du lịch chưa phát triển hoàn chỉnh, người đông mà không có nhà vệ sinh, hoặc môi trường rất tệ. Đi một lần là khỏi muốn ăn luôn. Tiếp theo là nhà bếp. Mình khuyên thật, ở bãi đỗ xe công cộng nấu ăn cũng khá kén chỗ. Ngoài ông thì có thể nấu ngoài trời, nhưng còn phải xem thời tiết. Gặp thời tiết xấu chắc bạn còn không muốn xuống xe. Bạn thấy trong nhà xe thứ gì vô dụng nhất? Comment nói chuyện với mình nhé. Con xe mình thứ gì vô dụng nhất? Memo mình thấy là cái này. Con heo béo này ngày nào cũng không làm gì, còn hay cãi mình nữa. Sắp hết năm rồi, bạn chọn tiếp tục làm thú cưng hay vẫn làm heo quay đây? Tự bạn quyết định nhé. Cuộc sống nhà xe trong thành phố là như thế nào? Hôm nay thời tiết đẹp, mình chuẩn bị đưa mấy đứa nhỏ ra ngoài dạo chơi. Gần trưa rồi, lười nấu cơm quá, thôi làm tạm cái gì đó ăn một miếng đã. Xe mình không lớn lắm, chủ yếu là tiện đi đâu đậu đó. Đến Cam Túc thì phải ăn mì bò mới đúng bài, cứ đậu ngay trước cửa tiệm thế này, bưng thẳng tô lên xe ăn luôn. Không biết người ta có tưởng mình bê luôn cái tô đi không? Ăn no ồm đã rồi, đi thôi. À mà suýt nữa mình bê luôn cái tô đi luôn thật. Đến nơi rồi, công viên này siêu rộng, đi bộ chắc mệt lắm đây. Nhưng mà mình lười mà, đi bộ là chuyện không thể, lôi bảo bối dắt con ra thôi. Chiếc xe cắm chạy điện pedal này của mình siêu tiện. Bình thường đi chợ, đi dạo phố, lấy hàng, dắt con đi đâu, thích đi đâu thì đi đó. Để trong xe cũng không tốn chỗ, khi cần dùng thì lắp vào là xong trong vài phút. Cuối cùng cũng đưa bạn ra được rồi, con heo mập này ngồi yên nhé. Bế cả con lẫn heo đặt lên xe thế này. Mình lái một cái, nắng chiếu một chút, gió thổi một chút. Mình chính là người nổi bật nhất công viên. Mà nói thật nhé, chạy chiếc xe này quay đầu lại nhìn nhiều lắm. Đi đâu cũng có người nhìn, đến cả bé heo cũng nổi theo luôn. Không lạnh đâu, con heo này béo lắm, béo thật sự. Con heo này ngày nào cũng ăn cám heo. Hôm nay thế là đủ rồi, về nhà thôi. Khung cảnh này nhìn cũng ấm áp ghê, giống như kéo đồ Tết về nhà vậy. Chiều nay cái đầu heo cọ đến nhẵn luôn rồi, mà vẫn chưa muốn xuống. Trời ơi, năm hưởng thụ dữ ha, vẫn chưa chịu xuống nữa. Khó nhất hôm nay là bế nó, đúng là mệt thật. Lực sĩ là luyện từ mấy vụ như vậy đó. Tổ ấm nhà xe đón năm mới rồi. Hôm nay là ngày cuối cùng của năm 2025. Tối nay mình đón giao thừa, trang trí lại tổ ấm cho thật đẹp để chào đón năm 2026 hoàn toàn mới. Năm nay trôi qua như một giấc mơ. Sau Tết mình theo chị gái và mẹ tự lái xe, đi suốt dọc đường, ghé rất nhiều nơi. Tháng 3 mình bắt đầu làm nội dung tự media, vừa đi chơi vừa quay video. Tháng 7 trở về Nội Mông, chị mình giao Đại Bạch cho mình lái. Thế là mình dọn vào ngôi nhà mới, bắt đầu cuộc sống nhà xe mới. Đại Bạch là mẫu Maxxi V80 bản bi. Mình trang trí theo phong cách mình thích. Ở bên trong rất thoải mái. Cuối tháng lại đến Cam Túc, bắt đầu cuộc sống đồng hành cùng con. Giờ Tiểu Ma Vương sắp được nghỉ mẫu giáo rồi. Sau khi nghỉ thì cả nhà mình sẽ tự lái xe đi du lịch phương Nam. Mình rất mong chờ hành trình năm mới. Dọn dẹp xong rồi, tá đơ. Xem bộ đồ mới mình thay cho tổ ấm nè. Trang trí cũng ổn đúng không? Không khí năm mới đến ngay lập tức. Chồng mình về rồi, còn mua rất nhiều nguyên liệu nữa chứ. Tối nay đón giao thừa mình nấu lẩu, bật tivi cho bé, vừa xem vừa ăn, cho thật rộn ràng. Hy vọng năm mới, chúng ta đều có thể sống những ngày tháng nóng hổi như nồi lẩu, rực rỡ đỏ lửa. Chúc mọi người năm mới vui vẻ. Thảm sàn nhà xe đến lúc phải thay rồi, sắp Tết rồi. Hôm nay mình thay thảm sàn trong xe nhé. Bộ thảm này mình dùng mấy tháng rồi. Đây là bộ thảm đầu tiên mình trải khi dọn vào ở trong nhà xe. Lúc trải lần đầu mình đo kích thước trước, cắt ra hình dáng sơ bộ, sau đó nằm xuống sàn, dùng dao dọc giấy cắt theo viền. Làm vậy mới xử lý được hết các mép cạnh. Tổ ấm nhà xe của mình là xe AV của Maxxi V80 bản bi. Diện tích sinh hoạt bên trong khoảng 8m², diện tích sàn chỉ khoảng 2m², nên mua một miếng thảm nhỏ là đủ. Thảm mới mình mua về mấy hôm rồi, nhưng vì trời lạnh nên chưa thay. Hôm nay trời đẹp nên mang ra ngoài cắt.
Lần này cắt đơn giản hơn nhiều. Trước tiên cuộn thảm cũ lại, tháo bầu cũ xuống, trải xuống đất để làm mẫu vẽ đường. Cắt theo đường đã vẽ là xong. Mẫu này nhìn quen mắt rồi, mình vẫn rất thích nên lại mua đúng mẫu này. Bạn thấy hoa văn này có đẹp không? Ta đư. Đây là thảm mới của mình. Lát nữa mình sẽ trải vào trong xe. Trước khi trải phải dọn sạch sàn xe đã. Sàn 2 mét vuông dọn cũng nhanh lắm. Nhờ trước giờ luôn trải thảm. Dù xe mình cũng đã có tuổi, nhưng sàn gần như không bị mài mòn. Bước cuối cùng là trải thảm mới đã cắt xong. Kích thước vừa khít, khâu từng chút một. Suýt nữa quên cắt thêm một miếng cho đầu xe. Dưa ghế lái và ghế phụ cũng trải thêm một miếng. Hoàn thành rồi, tổ ấm nhỏ của mình lại như mới. Trải thảm mới và nhìn mát mẻ hẳn. Tiếp theo xem còn chỗ nào cần chỉnh sửa nữa. Trước Tết dọn dẹp lại hết cho gọn gàng. Bạn thấy còn chỗ nào cần chỉnh sửa không? Comment cho mình biết nhé.